Đấy, chứ còn đâu là xăm trổ này, nhưng mà đứng trước mọi người là vẫn kính trên nhường dưới, vẫn lễ phép thì đấy là vẫn là ok nhá. Hình xăm nó không nói lên con người em ạ. Chú ghim cho con tù à? Anh không đi tù làm sao được, bây giờ muốn ấy nó làm ăn tử tế rồi, nó khôn rồi. Ngày xưa là con đi chơi bời nó thế này thế kia, nhưng bây giờ nó có nhiều cái để mất rồi, nó phải biết giữ chứ, đúng không? Một ngày nó làm ra bao tiền ấy, nó phải giữ chứ. Bây giờ là gì, gia đình nó mới được nhờ nó, vợ con mới được nhờ nó, mà bản thân nó cũng nhận thức ra là mình bây giờ đang có giá trị. Và tất cả những cái việc làm trước kia của Huấn ý thì nó biết là nó sai rồi, đúng không anh em? Bây giờ con người ta khác rồi, biết gọi là có giá trị với bố mẹ, biết yêu thương vợ con, biết yêu thương gia đình, biết giúp đỡ cộng đồng rồi, thì mình đừng mong nó đi tù. Những cái thằng đấy là bây giờ nó tu rồi thì là có giá trị với xã hội, thì để cho nó ngoài xã hội chứ, đúng không? Bữa thấy Huấn đi cùng anh, em đeo vàng thật hay vàng giả vậy? Ok, cảm ơn anh nhá. Cảm ơn câu hỏi của anh, nhưng mà em xin phép không được trả lời câu này. Vì thật hay giả thì em nói ra, em bảo đeo vàng thật thì anh không tin, cũng như nhau cả. Nhưng mà em chỉ biết là em đeo từ năm 2018, 2018 mà đến năm nay là bao nhiêu năm rồi. Nên em lúc nào cũng mở và sắm cái máy mới đi đại ca. Ok. Ok, anh sẽ nghe em. Chiều nay bắt Thúy Kiều mua luôn một con iPhone đúng không? Đây là chị mua cho anh là Samsung. Samsung. Samsung đời cao nhất. Vậy là vàng thật rồi, ok em. Anh chuẩn bị đóng táo quân đấy, chuẩn bị là cuối năm này anh sẽ đóng táo quân anh em ạ. Táo quân bắn bia đi anh Cú. Ôi ôi, chưa có thời gian để chơi, chưa có thời gian để chơi. Bắn bia nếu là tiền chúng nó sợ chả thằng đéo chơi với mình nữa rồi. Ok, bạn đã đặt hàng như chú quảng cáo thì con ấn cho chú 5 sao nhá. Em chào anh Phú Lê nha, chúc anh buổi trưa sức khỏe, cảm ơn bạn Châu. Ok bạn Châu nhá, mời anh Phú về Hòa Bình uống rượu với em, cảm ơn lời mời của em. Có dịp là anh em gặp nhau có duyên thì mới đến được. Còn bình thường như bảo anh là thì là anh ơi anh đến chơi với em đi, thì thực sự ra là anh không có thời gian. Anh không có thời gian, đấy là anh phải nói thật. Hello chú Phú, buổi trưa vui vẻ nha.